Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn vào bếp cùng với Hana làm món chè bột lọc khoai môn rất là ngon. Ngoài lớp vỏ dai dai giòn giòn của bột bán, vị bùi bùi của khoai môn, vị ngọt thanh của đường phèn, hòa quyện cùng mùi nước cốt dừa thơm thơm béo béo sẽ mang đến cho cô bác, anh chị và các bạn một hương vị chè vô cùng đặc biệt. Trước tiên, mình sẽ chuẩn bị phần nhân khoai môn. Hana sử dụng một củ khoai môn khoảng nửa ký. Khoai môn này nhà Hana trồng nên rất là dẻo. Mình sẽ gọt vỏ củ khoai môn, sau đó đem rửa thật sạch và mình cắt nhỏ. Thời gian tới, Hana sẽ chia sẻ những niềm vui nho nhỏ của Hana khi làm vườn với cô bác, anh chị và các bạn. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Để tránh cho nước nhiễu vào khoai trong khi hấp thì mình sẽ đậy lên dĩa một miếng giấy bạc. Sau đó mình đem hấp khoảng 25 phút hoặc cho tới khi khoai mềm hoàn toàn. Sau 25 phút thì mình sẽ thử khoai. Nếu thấy khoai mềm thì mình tắt bếp và cho khoai ra một cái tô khác và đem nghiền mịn khi khoai còn nóng. Mình sẽ cho thêm vào 150ml nước cốt dừa, 1/3 muỗng cà phê muối, 2 muỗng canh đường cát. Và mình tiếp tục cho phần khoai này vào cối xay sinh tố hoặc là vào máy xay và đem xay cho thật nhuyễn. Mình sẽ cho hỗn hợp khoai lên một cái chảo chống dính. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích màu tím đậm hơn thì mình sẽ cho vào 2 muỗng canh nước lá cẩm hoặc là 2 giọt màu tím. Nếu không thích, cô bác, anh chị và các bạn có thể bỏ qua phần này. Lá cẩm sau khi mình nấu lấy nước, mình sẽ cho vào những chai nhỏ và mình đem cất trong tủ đông. Khi nào cần thì mình lấy ra xài rất là tiện. Mình sẽ sên khoai ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi hỗn hợp rệt lại thành một khối và không dính chảo là được. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đảo đều liên tục, vì nếu mà mình không đảo thì phần khoai này sẽ bị khét ở đáy.
Sau khoảng 20 phút thì phần khoai này đặt lại thành một khối và không dính chảo thì mình tắt bếp. Sau đó mình sẽ cho phần nhân này ra một cái dĩa. Mình lấy food wrap đậy lại giúp cho khoai không bị khô mặt và mình để cho thật nguội. Trong khi chờ phần nhân nguội thì mình sẽ đi chuẩn bị phần bột. Hana sử dụng khoảng 200g bột bán. Mình sẽ cho phần bột bán này vào cối xay sinh tố hoặc là máy xay gia vị loại nhỏ giống như của Hana. Mình sẽ đem xay nhuyễn phần bột bán này cho thật là mịn. Mình sẽ cho vào phần bột bán khoảng 250ml nước. Mình sẽ trộn đều lên cho phần bột bán và nước thật là hòa quyện. Và sau đó mình sẽ để cho phần bột bán này ngâm khoảng 15 phút. Phần nhân sau khi nguội thì mình sẽ đem chia ra thành những viên nhỏ. Mỗi viên Hana lấy khoảng 1 muỗng cà phê nhân. Mình sẽ vo tròn phần nhân này lại. Với liều lượng trong công thức Hana chia sẻ thì Hana làm được khoảng 40 viên chè. Phần bột bán sau khi ngâm được 15 phút thì mình sẽ trộn đều lên và nhào thành một khối. Để giúp cho những viên bột bán không bị dính vào nhau thì Hana sử dụng khoảng 3 muỗng canh bột năng. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng bột bắp cũng được. Mình sẽ lấy một ít bột to bằng trái tắc. Sau đó mình vo tròn, ấn dẹp, cho nhân vào gói lại và mình vo cho thật tròn. Áo thêm một lớp bột năng bên ngoài. Việc áo bột này giúp cho những viên chè sau khi luộc được bóng bẩy hơn.
Sau khi tạo hình xong thì mình sẽ rây bớt phần bọc áo bên ngoài. Những viên bột sau khi mình rây bớt phần bột năng bên ngoài thì nhìn rất là tròn trịa và da bột cũng rất là mịn màng. Mình sẽ đun sôi khoảng 1,5 lít nước. Sau khi nước sôi thì mình sẽ khuấy đều dòng nước và cho những viên chè vào, luộc khoảng 15 phút hoặc cho tới khi những viên chè nổi lên khỏi mặt nước thì mình tắt bếp và sau đó đậy nắp lại, ủ thêm khoảng 10 phút nữa. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy nhẹ dòng nước rồi cho những viên chè vào. Việc làm này giúp cho những viên chè không bị dính dưới đáy nồi. Sau 15 phút thì những viên chè khoai môn này đã nổi lên mặt nước thì mình tắt bếp và mình ngâm thêm khoảng 10 phút nữa. Bây giờ thì mình bắt đầu đi chuẩn bị nấu phần nước đường. Hana sẽ đun sôi khoảng 500ml nước. Khi nước sôi thì mình sẽ cho vào 150g đường phèn hoặc là đường cát, 1 cọng lá dứa nếu có. Một phần 3 muỗng cà phê muối. Mình sẽ đun phần nước đường này cho tới khi đường tan hoàn toàn. Khi đường tan thì mình sẽ cho thêm vào 20g gừng thái sợi và mình nấu thêm 5 phút nữa. Sau 5 phút thì mình sẽ vớt bỏ phần lá dứa và cho những viên chè vào, đun sôi lại nồi chè khoảng 5 phút. Sau đó thì mình sẽ tắt bếp. Cuối cùng thì mình sẽ đi nấu phần nước cốt dừa. Hana cho vào một cái son nhỏ 300ml nước cốt dừa, 60ml nước, 1 muỗng canh đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối, 1 cọng lá dứa nếu có. Mình sẽ khuấy đều và nấu ở lửa nhỏ cho tới khi phần nước cốt này sôi liu riu. Khi phần nước cốt dừa bắt đầu sôi thì mình sẽ pha vào chén 1/2 muỗng canh bột năng, 1 muỗng canh nước. Mình sẽ khuấy đều và cho phần hỗn hợp bột này vào son nước cốt dừa. Mình vừa cho mình vừa khuấy từ từ và mình đun sôi phần nước cốt này trở lại thêm một lần nữa thì mình tắt bếp.
Vậy là mình đã có một món chè bột lọc khoai môn trong veo, nhìn rất là ngon. Hana hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.